Thắng Chi và Minh Tuấn. Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Come Out. Và sau đây xin mời khách mời của ngày hôm nay. Ai nghĩ là ngủ lại hay là tự động thích ngủ lại nhà người ta? Đó là tại vì em qua buổi chiều, em qua là buổi chiều là tối rồi. Và ngủ lại có gì không? Không chị, ngủ rồi bắt đầu cái lấy gối tấn giữa chị. Trời là giống gái thiệt gì? Cũng tạo nét một tí đúng không? Dạ đúng rồi. Là giống gái đàn gái nhà làm đàng hoàng, ngủ chừng cái gối. Nhưng con gái nhà làm hôm nay mà đi đêm kia nha cô. Mời hai bạn. Trời ơi, bộ đồ ấn tượng quá luôn. Chào anh chị ạ. Lý do chọn bộ trang phục như thế này? Lý do là lúc trước là tụi em có đi chụp hình cưới, tụi em có chụp nhiều cái loại mà hình khác nhau, cho nên tụi em thấy cái phong cách này hợp với tụi em, nên hôm nay hai đứa em mang đến chương trình. Rồi thế bây giờ hai em giới thiệu đôi nét về bản thân mình cho khán giả nhé. Dạ em tên là Minh Nhật, năm nay em 20 tuổi, em đến từ Tiền Giang và nghề nghiệp của em là công nhân. Còn em? Dạ còn em thì em tên thật là Nguyễn Hồng Tuấn. Em sinh năm 1988. Mà mọi người hay gọi em là ông Nguyễn á anh. Là cũng nghề nghiệp cũng là công nhân luôn. Hai đứa em từ Bến Tre lên đây luôn. Chị hôm qua thì em qua Tiền Giang rước Minh Nhật về bên nhà em. Rồi sáng nay thì hai đứa từ Bến Tre lên tới đây. Em đi cũng khoảng 2 tiếng rưỡi á anh, nên cũng hơi đuối một tí. Tại tụi em đi bằng xe máy. Ủa rồi hai bạn ở xa nhau như vậy thì mình yêu nhau sao mà quen nhau được hay vậy? Cuối năm 2017 á, sau khi em chia tay mối tình đầu tiên của em á, thì khoảng thời gian đó em cũng không muốn tìm hiểu ai hết, cũng là mình lướt face chơi vậy thôi. Thì em vô tình em gặp Minh Nhật trên một cái diễn đàn của LGBT Việt Nam. Rồi cái em mới hỏi Minh Nhật là nào giờ em có đi Bến Tre chơi không? Thì Minh Nhật mới nói là dạ là không. Em hỏi là sao em không đi, em không biết chạy xe máy. Hỏi sao em đi xe buýt thì Minh Nhật trả lời là em bị say xe. Trong đầu em lúc đó nghĩ Minh Nhật là chắc đang chảnh chẹ với em vậy đó, giống như là không muốn nói chuyện với mình vậy đó chị. Đi đâu đàn ông Đúng rồi, dạ đúng rồi. Rồi từ từ cũng khoảng cách cũng xa nên rồi em hai đứa lơi luôn. Rồi em mới về Bến Tre thì em cũng đi làm, rồi em quen một bạn gần nhà, cũng quen cũng được khoảng 5 tháng rồi chị, thì lại không hợp, lại chia tay nữa. Nửa năm sau nữa em lại vô tình gặp lại Minh Nhật trên một diễn đàn khác nữa. Có nhớ là mang máng là có hình như là nói chuyện rồi, thì em vô cái trang cá nhân thì em lại nhấp vô cái chỗ Messenger ấy chị, thì mình lại nhìn lại những cuộc nói chuyện vừa rồi nói chuyện rồi á, rồi hai đứa bắt đầu tìm hiểu lại. Rồi nhắn tin đến bao lâu thì bạn này mới chịu đi về Bến Tre chơi vậy? Sau đúng 1 tuần luôn là em đi luôn á hả? Dạ là chịu đi xe buýt xuống tới cầu Gạch Miễu, là phân nửa đoạn đường đó chị. Rồi em chạy xe ra em đón rồi về nhà em chơi. Đó là bắt đầu từ lúc đó là ngày 29 tháng 9 năm rồi. Mà lý do tại sao lúc trước em nói là em say xe, em không biết đi xe Honda, mà tại sao sau khi nói chuyện một tuần lễ mà em quyết định là em đi nửa đoạn đường? Từ nhỏ nói chung là em rất là thích con trai, nhưng mà cái không biết sao ngày đó là không biết động lực nào thúc đẩy em á, cho nên một ngày đó là cũng là trời mưa dữ lắm luôn á, mưa gió, nhưng mà em cũng không có ngại, cho nên em mới quyết định là em đi xuống khoảng nửa đoạn đường là trời đó mưa rất là lớn luôn, rồi đi sẽ đến điểm hẹn là tại trời ngày đó là không có mưa, cho nên em nhưng nghĩ mà là lúc mà em trong lòng em đi là em muốn đi chơi cho biết, hay là vì em mến bạn này mới đi? dạ nói chung là vừa muốn đi chơi mà với lại cũng muốn tìm được hạnh phúc của mình, cho nên hay là sao một tuần lễ nói chuyện nhau là cũng hơi có tình cảm chút đỉnh? Khoảng đoạn đường từ nhà Minh Nhật xuống tới cầu Gạch Miễu chị, mưa lớn dữ lắm, rồi bên em đi qua bển rước cũng mưa lớn nữa, mà tự nhiên lại ngay cái điểm hẹn vậy á nó không có mưa rồi. Trời, ngươi la chút nữa gặp nhau đó. Tuấn là mối tình thứ mấy của em? Dạ Tuấn là mối tình thứ 2 của em. Bên kia cũng 2 người hay là 3 người rồi? Dạ tổng cộng em quen một bạn nữ, một bạn nữ gạt luôn, rồi tổng cộng là 4 bạn giống Minh Nhật. Là Minh Nhật là thứ 6? Dạ đúng rồi. Không, Minh Nhật là thứ 5. Minh Nhật là thứ 5. Dạ đúng rồi. Em kể là em quen bạn nữ đầu tiên đó. Dạ là đúng năm rồi. đấy em bao nhiêu tuổi ha? Nếu mà nói về mối tình đầu tiên thì giống như là thì em sinh ra và lớn lên thì cũng bình thường như mấy bạn trai khác thôi chị, cũng là đi học rồi đi chơi, cũng tụ tập đi chơi vậy thôi, rồi cũng giống như mối tình học trò á chị, cũng cáp rồi quen, mà cũng quen được mấy năm á, quen rồi xong khoảng tới. Nhưng mà có yêu không? Nói chung là học trò mà chị, thì cũng nắm tay nắm chân hôn hít vậy thôi, chứ cũng không có dám gì nhiều. Thì cũng quen được khoảng 4 năm rồi bắt đầu cái em học xong 12 xong em không học nữa, em bắt đầu cái em đi nghĩa vụ. Mình ở nhà thì được chăm sóc này kia, gia đình chăm sóc, rồi bắt đầu đi vô đó cái gì mình cũng phải tự làm hết, chẳng hạn như từ giặt giũ ăn uống hay cái gì đó thì mình phải tự hết. Thời gian đầu thì người yêu cũng lên thăm thường, tuần nào cũng lên thăm làm cái bạn nữ á. Dạ. Rồi trong đó thì lại có một bạn giống Minh Nhật như vậy, thì tự nhiên cái bạn đó cứ hay giống như là hay qua chia sẻ với em, em buồn quá em đi không ai gì tâm sự với em cũng nhiều vậy đó, tâm sự rồi bắt đầu cái đi tắm này kia, cái để tôi giặt đồ cho, rồi đi ăn rồi để tôi lấy chén cho, quan tâm em nhiều hơn.
Nhưng mà trong đầu em cũng thừa biết, tại lúc đó cũng là 20 mấy tuổi rồi, cũng thừa biết bạn đó là như vậy, mình cũng biết. Xong rồi tiếp theo là cái bạn nữ em lên thăm em, bạn gái em lên thăm em, giận chị, chiều cái không nói chuyện với em nữa. Giận cái giống như là ghen vậy đó chị. Cái nhưng mà thực tế lúc đó là em chưa có nói là tôi thích bạn hay gì đó, là không có. Nhiều người lại nói em lợi dụng tình cảm của bạn đó. Xong rồi cái lần cái em thấy tự nhiên cái em thích bạn đó luôn. Cái em mới thích nào mà không hay không hay luôn chị. Xong rồi bắt đầu cái em mới chia tay với bạn nữ. gặp đúng đối tượng là công luôn. Không, thật ra là bạn này kiểu hơi xiên thôi, còn gặp đúng rồi. Là hơi công đó. Nếu như mà nói rõ ràng không phân biệt cái vấn đề này rõ ràng thì người ta nói là bị giống như chơi chung nha, là sẽ bị lây. Cái giới tính không có lây, không có lây, không có lây cưng. Đâu ra là cưng hơi công xíu. Dạ đúng rồi, tại vì hồi nhỏ em có được đi múa bên nhà văn hóa thiếu nhi ấy, múa chị. Rồi múa là công rồi. Không phải ai múa cũng công đâu. Dạ chị cũng ơi. tham gia với bạn múa vậy đó, với bạn múa rồi lớn còn thấy. Nhưng mà cho chị hỏi thì nha, mình đang nói chuyện vui nè, chị không có ý gì hết vợ chồng em, nhưng mà cái giọng nói em ngày xưa y chang vậy, hay là từ khi em cong thẳng luôn rồi em mới nói cái giọng này? Chị nói cái giọng em hơi yếu. Dạ yếu từ nhỏ lần chị, tiếng em vậy luôn. Vậy là cong hồi nhỏ rồi mà không biết. Đâu, em thấy Tuấn là cái kiểu giọng miền Tây kiểu nhẹ nhàng. Nhưng không, cái giọng của Tuấn nó hơi yếu. Âm giọng em vậy coi, nhưng mà chị thấy cực cứng người mà một xíu á. Thiệt. Âm giọng em trầm, còn bạn này nói chuyện là cái giọng hơi thanh. Nếu như mà em cong, em có máu vậy, tại sao em không thích một người con trai gạt? Bây giờ chị đang thắc mắc. Em không thích chị. Lý do? Em không thích, nên nói chung là em nhìn con trai gạt em không có cảm giác, không có cảm giác gì hết, không có cảm xúc gì hết á. Và đến bây giờ cũng vậy luôn. Ủa lần sao? Ủa đúng mà chị thì giống như em thôi, em nhìn con trai thẳng em thấy bình thường. Không, ngày xưa lúc chị chưa làm gái thì chị nhìn trai thẳng chị thích dễ sợ. Tại vì chị có xu hướng trở thành một người phụ nữ. Không, ngày xưa hồi nhỏ mới lớn lên là đâu có biết gì đâu mà xu hướng là người phụ nữ, không có nha. Lớn lên rồi, 20 mấy tuổi mới có suy nghĩ. Như em từ nhỏ tới lớn thì nói chung là cũng đi chơi đá banh bắn đạn đánh lộn thì cũng có vậy đó, nhưng mà không thích, có nghĩa là không có thích gì tình cảm nhiều. Nhưng em lại thích mấy bạn nữ đẹp, em lại thích nha, thích lắm, thích đi chơi chung, rồi thích chợ mấy bạn lòn tay ôm này kia thì khoái lắm. Nhưng mà con trai chợ em ghét dữ trời lắm. Vậy đó. Cái chương trình là lạ nha, cái vụ em là chị thấy hơi lạ. Dạ đúng rồi, em không có thích. Hiện tại tới bây giờ cho dù em làm công hay gì đó em cũng không thích nữa. Vậy là em 50-50, nửa công nửa thẳng, đâm ra là mới có cái suy nghĩ vậy. Không chị, em tính em thì em thấy em nghĩ vậy này chị. Em nghĩ thế, em tự nghĩ về em thôi nha. Có nghĩa là ai mà tiếp xúc với em nhiều quá em lại thích bạn đó. Là bạn này là ai gần gũi nhiều thì dạ mình đúng rồi, nhiều hơn. Dạ thì em cũng chia sẻ với anh chị là tại vì từ nhỏ em bị mù côi mẹ á chị. Sinh ra mù côi mẹ là 6 tháng là mẹ em đã mất rồi. Dạ, sinh ra là giống như cách ly luôn á chị. Mang tiếng là 6 tháng mẹ mới mất, nhưng thực tế là sinh ra là cách ly luôn. Rồi xong mà em mới sống với nội với cô với chú này kia thôi. Còn ba em thì có gia đình sau. Rồi có nghĩa là lúc nào em cảm thấy mình thiếu thốn tình cảm. Dạ đó đúng rồi. Chẳng hạn như hiện tại bây giờ thì em đang sống với cô. Em thương cô em dữ trời lắm. Dữ trời luôn hả? Dạ thương lắm. Dữ trời lắm không á. Thương như mẹ mình vậy đó. Nhưng mà em có thương bạn này dữ trời không? Có chứ chị. Rồi bây giờ nói với em chia sẻ cái gì đi. Dạ, còn em á thì tuổi thơ thì hồi nhỏ thì em thường nói chung là chơi mấy trò chơi mấy đứa con gái không à. Bạn này con gái từ nhỏ. Dạ. Chị chưa biết ban nãy khi mà ở trong phòng make up mọi người nhìn thấy mặt của Nhật mà chưa make up mọi người đã bảo là mụ bà nắn lộn, tại vì bình thường đã rất là xinh đẹp mà kiểu con gái à. Trước năm lớp 9 là em đã chưa biết là em quen con trai, nhưng mà cái bắt đầu khoảng ở lớp 9 là em lên cấp 2 á, là cái bắt đầu thấy mấy đứa con trai đẹp á, thích hết. Cấp 2 là bao nhiêu tuổi mà thích sớm vậy cưng? Đâu chị, lớp 7, lớp 8 là 14, 15 là bắt đầu. Lớp 6 đây là cấp 2 rồi. Dạ, lớp 6 là cấp 2. Là 14, 15 mà thích nhanh cái gì? Dạ, đúng rồi. Trời ơi, mấy đứa trẻ sau này thích sớm mà. Ủa em rồi khi nào em quen người yêu đầu tiên của mình? Khoảng vào năm lớp 10 là em bắt đầu biết xài điện thoại. Chơi Facebook, Zalo vậy đó. Tham gia là nói chung là tải mấy cái ứng dụng của cộng đồng LGBT. Rồi về rồi bắt đầu cái cũng tìm quanh đây này nọ đó. Rồi cái bắt đầu cái em cảm thấy người này em hết. Nói chung là người ta cũng thích em, nhưng mà cái bắt đầu cũng nhắn tin nói chuyện qua lại. Rồi cái bắt đầu cảm thấy hợp, rồi bắt đầu tìm hiểu. Nhưng mà khoảng thời gian sau á, mối tình đó là khoảng 6 tháng. Nói chung là cái khoảng thời gian sau cái hai tụi em nói chuyện không có hợp nữa, tụi em chia tay. Rồi mối tình thứ hai là ảnh bắt đầu là lúc đó là nói chung là cái cảm nhận thức của mình được lớn hơn rồi.
cho trong một buổi chiều đó rồi bắt đầu hai đứa cũng nói chuyện qua lại, rồi cái bắt đầu bắt đầu quen. Cái bắt đầu quen nha, rồi bắt đầu đi lên trên đó luôn đúng không? Cái này em chia sẻ thêm giùm Minh Nhật á chị, 20 tuổi rồi mà không có biết chạy xe máy luôn. Sao vậy cưng, chứ ngày xưa con đi bộ không hả? Dạ, nói chung là từ hồi nhỏ là lúc lớp 1, lớp 2 thì mẹ em đưa bằng xe đạp. Nhưng mà hẳn lên lớp 3 trở lên á, cho đến em học đến lớp 11 là em chạy xe đạp không à. Xe đạp xe máy nó không như nhau chứ gì đâu. Tới bây giờ luôn á chị. Xe máy thì em ngồi em gù ra thôi, xe đạp thì em phải đạp nữa. Thật sự chạy xe đạp khó, chạy xe máy. Tới bây giờ vẫn còn chạy xe đạp chị, nhưng mà từ hồi quen em cái em tập cho chạy xe máy, em tập cho chạy. Rồi biết chạy xe máy chưa? Chạy mà cũng còn yếu lắm chị. Cho chị hỏi cái bữa đầu tiên gặp gỡ là sao, kể tiếp cái bữa đầu tiên. Dạ, gặp bữa gỡ đầu tiên gặp gỡ đi đâu thì chơi rồi làm cái gì? Bữa đầu tiên gặp gỡ nhìn ấn tượng đầu tiên rồi em nói trời ơi sao trong hình không có cao mà ở ngoài cao quá vậy. Rồi em có nói gì không? Không, em không nói gì hết. Bắt đầu cái lên xe em chở về nhà. Em chở về nhà thì nhà em cũng nói chung là những mối tình trước cũng có về nhà nên cũng thoáng. Minh Nhật về cũng bình thường, không có gì gọi là đặc biệt hết á. Về rồi em cũng dẫn đi chỗ này chỗ kia chơi ăn uống này kia, tối ngủ Ngủ chung hả? Tối ngủ chung. Ngủ chung nhanh cái gì? Ngủ chung phòng, tại vì bên nhà em có phòng riêng, em ngủ phòng riêng thôi mà. Ai nghĩ rằng ngủ lại hay là tự động thích ngủ lại nhà người ta? Dạ không có, là lúc đó là tại vì tụi em qua buổi chiều, là buổi chiều là tối rồi. Rồi ngủ lại có gì không? Không chị, ngủ rồi bắt đầu cái lấy gối tấn giữa chị. Ai là người tấn cái gối đó? Dạ đây ạ. Tấn gọi là giống gái thiệt cái gì? À. Lý do tại sao em tấn cái gối giữa? Em sợ bằng này làm gì em hay là em muốn giữ khoảng cách? Nói chung là hai đứa cũng phải biết tôn trọng nhau, cho nên em vừa giữ khoảng cách mà nói chung là Cũng tạo nét một tí đúng không? Dạ đúng rồi. Là giống như anh đàn gái nhà làm đàng hoàng ngủ Dạ. chừng cái gối. Nhưng con gái nhà làm không ai mà đi đêm chứ nha cô. Rồi cô đến nhà người ta rồi cô nghĩ sao cô chừng cái gối làm sao? Đúng không? Nè nhưng mà trời hỏi thiệt, lúc đó em đi qua đó em mặc đồ con gái chưa? dạ chưa. Chưa mặc đồ con gái chừng gối chi trời. Nói chung là cũng tôn trọng Chị nhau ơi, xíu. cô nào cũng có quyền giữ cho bản thân Không mình chứ. nhưng thật sự đâu phải là lúc mặc đồ con gái rồi thì ok chừng gối, nhưng mà Thôi. thật sự nếu không mặc con gái thì đâu cần phải chừng cái gối. Dạ không, kiểu gì cũng Không để chị, cái gối cái ở Vậy này là trên do được tâm hết. hồn bạn này con gái nhiều, nhưng mà Dạ lúc đó đúng, chưa rất mặc là đồ con gái nhiều. thôi. Chị Minh Nhật chỉ mặc đồ con gái trong 2 lần thôi, lần này là lần thứ 2 thôi. Tại vì á, ban đầu khi mà em nhìn Nhật á thì em cứ nghĩ là Nhật chuyển giới rồi cơ. Tại vì nhìn cái nét rất là Nét con gái. gái, mềm mại lắm mà cao mà thon thả lắm. Ủa Nhật ơi, vậy là em có ý định chuyển giới không hay là em chỉ muốn giữ bản thân mình là con trai? Dạ nói chung là cũng muốn Em có ý thích định. không? Em có thích không? Dạ cũng có hết, nhưng mà một vấn đề về nói chung là sức khỏe với lại cái vấn đề về kinh tế. Nhưng mà em có thích cho Nhật làm gái không? Em thì nếu mà đó là ước mơ của Minh Nhật á chị, thì nói chung là em cũng nghe chị chia sẻ là sau khi mình chuyển giới là mình phải, thứ nhất là sức khỏe nè, thứ hai là phải chịu đau đớn nè, thứ ba là tiền bạc nữa. Tụi em thì chỉ là công nhân bình thường thôi, điều kinh tế là một là em sợ, cái thứ hai nữa là nếu mà chịu đau em không muốn chịu đau, em không muốn điều đó. À rồi, anh chỉ muốn thay mặt chị Chi hỏi em là Cái gì thế mà chị? Nè thay ra nha, ông MC này nha, thích hỏi cái gì cứ hỏi chị, rất là nhiều tập nha. Em thích hỏi, em cứ thích hỏi, em đừng có đem tên chị ra ở đây, em bán đứng chị. anh thay mặt chương trình và chị Khánh Chi, anh muốn hỏi là khi nào em Chương trình ép buộc hỏi câu này nha, câu này là câu ngoài luồng, thích thì hỏi, không thích thôi đừng đem gà chương trình vô, còn không là tôi cũng cho hỏi đúng không rồi, rồi anh muốn hỏi là em muốn hỏi đi, thay mặt chương trình chị Chi nữa. rồi anh muốn hỏi là khi nào Nhật Em hiểu không? rồi mình giữ kẽ với nhau, sau đó bao lâu thì Nhật trao thân cho Tuấn? Dạ gần 1 tháng sau chị, gần 1 tháng. Tại hôm đó là sinh nhật của Minh Nhật luôn á chị, em quen là 29 tháng 9, đến 20 tháng 10 là sinh nhật của Minh Nhật luôn. Wow. Mừng rượu đi rồi làm chuyện ấy. Rồi hai đứa thì cũng uống một tí thôi, rồi em cũng ngủ bên nhà bên Nhật. Rồi là cho hỏi thiệt nha, cái lần sau khi gần 1 tháng gặp nhau có chận cái gói nữa không? Dạ không. Hết trận gói rồi. Đúng rồi, tưởng qua trận nữa là hơi bị lạ lùng nha. Nhưng mà bây giờ hỏi thật sự nha, nhưng mà cái này là lần đầu tiên là mất trinh luôn hay là sao? Dạ Minh Nhật là lần đầu tiên luôn á chị. Minh Nhật lần đầu tiên luôn. Dạ đúng rồi. Ủa rồi cái cảm giác sau lần đầu tiên đấy là làm sao? Sau là mấy lần đó thì làm như là Minh Nhật cởi mở hơn, không có gục rè nữa, không có bớt mắc cỡ hơn. Đến bây giờ vẫn còn mắc cỡ nha chị. Mắc cỡ cái này đó đó hả? Cái gì cũng mắc cỡ á. Sao vậy cưng? Tại nay lên sóng còn hay nói chuyện, chứ nếu mà thực sự gặp ở ngoài cà phê hay gì đó, em với chị mà ngồi nói chuyện là tới chiều là Minh Nhật cũng ngồi như vậy đó. Không nói một câu nào hết. Người ta con gái chứ. Con gái, tính con gái rồi.
e thẹn rụt rè, em hiểu không? Ủa, rồi Tuấn ơi, gia đình của em khi mà biết em là gay á thì họ không Có phản bất ứng ngờ gì không? mạnh mẽ hết à? Thời gian đầu cũng khó tại nội em là người Bắc đó chị, người Bắc mà về cô giáo về hôn lắm nữa. đó nha. Cô giáo về hôn nữa, 1 tháng không nói chuyện luôn. Bây giờ hai bên gia đình biết nhau chưa? Biết là hai đứa em quen nhau hết chưa? Dạ đã biết mà. Gia đình em có biết luôn hả? Có khó khăn gì không? Thì nói chung là không có khăn gì hết trơn, nói chung là cũng nói chuyện bình thường thì ảnh qua chơi thì cũng nấu nướng ăn uống gì đó rồi ngủ lại rồi sáng rồi đi làm bình thường vậy đó. Rồi hai em yêu nhau đến ngày hôm nay là mấy năm rồi? Dạ đến ngày hôm nay, tính đến ngày hôm nay là đúng 253 ngày. Là nhiêu năm nói đi 253 ngày trời. Dạ, ơi. nếu mà- Một nếu năm mà là 8 365 ngày. Dạ là mới có 8 tháng Là mấy thôi. chưa được tháng mà. năm. Dạ mới có 8 tháng mấy thôi. Mà biết sao, tại vì chưa được năm nên nói 250 mấy ngày đi cho nó dài. Có Đúng rồi. có kỷ niệm nào mà mình không thể nào quên không em? Chỉ có vui nhất là khi là hai đứa đi chụp hình cưới thôi chị. Em không hiểu lý do tại sao nữa mà những mối tình trước em quen 3 năm vậy mà em không có ý định. Em không có ý định. Sai người không mua cặp nhẫn cưới đeo. Dạ tại vì em tính rồi nhưng mà để tới hôm cưới thì mình đeo luôn. À mua rồi. Ủa Để dành hôm là định đeo. cưới luôn rồi hả? Dạ chưa cưới, tụi em là 1 tây tháng 1 năm nay sẽ cưới. 1 tây tháng 1 kìa chị Chi ơi. Vậy hả? Tụi em có thích đám cưới tập thể không? Nếu mà nói thích thì tụi em cũng thích nhưng mà Tại vì chị là cuối năm nay chị sẽ tổ chức một cái đám cưới tập thể cho những người trong cộng đồng LGBT dạ em hôm nay em vào cũng, ngày 11 tháng 1. dạ em cũng nghe chia sẻ chị là hai tụi em thì cuối năm nay khoảng tháng 12 á, tháng 12 thì gia đình em sẽ bước qua nhà gia đình của Minh Nhật và xin cưới luôn. Hai bạn mới quen nhau như vậy á thì Có vẻ thương Minh thương, Nhật ghê, rất là lắm thương. luôn á. Có nghĩa là- cái cách nói chuyện có nghĩa á, là tôi muốn hỏi cái là ánh mắt rạng ngời khi mà nói về Đúng. về có nghĩa là cái động lực nào làm cho Tuấn là muốn giữ Minh Nhật lại ở với mình? Có nghĩa là nó là một quãng thời gian chưa dài nhưng mà vì sao mình lại có những quyết định rất là nhanh chóng như vậy về những cái chuyện rất là quan trọng? Dạ em suy nghĩ là chị đầu tiên hết em nghĩ là cái duyên. Cái duyên có nghĩa là mình đã gặp Minh Nhật một lần rồi, nói chuyện rồi, lại vụt mất đi, lần này lại gặp lại. Em không có muốn là không muốn vượt nữa. dạ em không muốn vượt nữa. Cái em Phải nghĩ tiến nhanh luôn, đánh Dạ. nhanh rút gọn, 1 tháng 1 cưới luôn. Rồi Nhật ơi, nãy giờ em ít chia sẻ quá. Thì sau khi nghe được cái câu chuyện của Tuấn nói về tình cảm của Tuấn với mình á thì em cảm thấy như nào? Nói chung là tình cảm từ từ vun đắp thêm, nói chung là em cảm thấy là em thương mà ảnh nhiều hơn, tại vì nói chung là cái gì anh cũng lo hết cho em hết trơn á. Nói chung là chuẩn bị mọi thứ về nói chung là lo lắng về từng miếng ăn giấc ngủ luôn á. Nói chung là về em rất là yêu ảnh. Dạ đúng. Nói chung là Câu này phải có một câu nói chung là nha, dễ thương. giờ khi mà em biết được cái ý định là muốn cưới nhau á, cái cảm giác của em như thế nào? Thì nói chung là em rất là hạnh phúc, tại vì hồi xưa là em rất là thích làm con gái, mà với lại là hồi đợt mà em chụp hình cưới á, lại em được lại hóa thân thành một người con gái, cho nên em cảm thấy là em hạnh phúc và em vui vẻ khi là ở bên ảnh. Tuấn có thấy được cái điểm gì không tốt ở Nhật không? cái quan điểm của em thôi nha, em quan điểm riêng em thôi, thì em nghĩ là khi mình thương một người nào đó thì tất cả mình thương hết. Mình không có thể nào là đôi khi ba mẹ em sinh đẻ ra mình còn cãi, đôi khi mình còn gây gổ cãi lộn, có nghĩa là mình không hợp với ba mẹ, huống chi là một cái người khác họ với mình không chung dùng ống, tại sao bắt buộc họ phải hợp với mình? Có nghĩa là Minh Nhật như thế nào em cũng thương hết. Khi mà hai đứa mà cảm thấy giống như là bất đồng một cái quan điểm gì đó, khi Minh Nhật cảm thấy là em rồi cái chẳng hạn, thường em không có đời nào em á, anh nghe hay là anh nghe nè hay ông sẽ nghe này gì đó, nhưng mà em một cái Minh Nhật nói thôi thì em đi ngủ. Có nghĩa là chuẩn bị gây lộn á thì Minh Nhật nói, em đi ngủ hoặc là em làm cái gì đó. Từ lúc quen nhau tới bây giờ thì trưa Minh Nhật nghỉ trưa chị Minh Nhật đều điện cho em hết, mà tối hôm đó mà có gây lộn trưa Minh Nhật vẫn điện bình thường, là nói chuyện là giống như không có chuyện gì xảy ra hết á, là hai đứa từ hồi quen nhau chưa gây lộn công gì hết á. Sắp sửa gây lộn là bắt đầu là thôi em đi ngủ. Nói chung là em đi ngủ nha. Ngoài cái tình yêu lớn của Tuấn dành cho em ra thì em thấy Tuấn có một cái điểm tốt nào nữa mà em muốn gắn bó với Tuấn? Nói chung là Tuấn á thì nó cũng nói chung là cũng Nói chung là ngại ngùng. nói chung là cũng hay hiếu thảo, với nói chung là trong gia đình, nói chung là một phần á là vừa lo cho gia đình rồi còn phải làm, nói chung là trang trải cho cuộc sống. Nói chung là rất là quan tâm tới em, rất là lo lắng cho em, để em thương đúng, đúng không? Nói chung là muốn chia sẻ gì nữa không? em đến cơ em cười hoài luôn. Cái gì cười vậy trời? Chị đừng có trêu em. Nhật có thấy Tuấn có điểm nào mà em không thích không?
không có được hoàn hảo là cái vấn đề mà dọn dẹp ở trong nhà hay bề bộn xíu. Người ta con trai cho ta Con trai mà tí như ta xíu, tí con xíu đi. trai mà đâm ra là đương nhiên ta hơi vơi bụng về vấn đề một tí. Em con gái nhiều thì đương nhiên em phải gọn gàng hơn. Không chị, chẳng hạn như cái chỗ phòng ngủ của em đi, em hay bồn bề thiệt, nhưng mà một khi mà chuẩn bị lên kế hoạch mà chuẩn bị cho Minh Nhật cái gì á là em sẽ chuẩn bị từng chút một. Vậy đó. Nếu mà nó dụng về thì sao cô đẹp được về, đúng không? Tao cứ lo chu đáo quá trời luôn. Lại Rồi kiểu- cái ước mơ tương lai của mình như thế nào? Qua chương trình thì về xong thì em với Minh Nhật sẽ chụp thêm một bộ ảnh cưới là hai đứa mặc đồ nam hết. Và tiếp theo nữa là tới một tay là hai đứa cưới Là cưới nhau. rồi em sẽ rước Minh Nhật thì Bến Tre luôn. Nhưng mà thấy có vẻ là bằng Tuấn thương Minh Nhật Thương nhiều quá, hơn. thương quá trời thương Thương luôn á. nhiều hơn. Thương mà kiểu nâng niu luôn. Dạ đúng rồi, em nâng niu Cái dữ cách lắm. nói chuyện của Minh Nhật cũng không có yêu Tuấn nhiều bằng Không phải đâu Tuấn. chị ơi, tại vì á như vậy nè, con trai khi mà họ thể hiện cái gì đó họ sẽ dễ dàng hơn con gái. Con gái nhiều người đâu phải Chuyện ai gái chị thể hiện dễ đâu sao? phải ai cũng mạnh mẽ như chị đâu, chị là mạnh mẽ nè, kinh nghiệm nữa. Còn bạn này kiểu Ai nói với cưng là chị kinh nghiệm. lúc trước chị bảo là chị quen mấy chục mối tình rồi gì nữa. Mấy chị bình tình là chị đào hoa. Thì có nghĩa là chị Hay là cũng đã là chị có nó ngang trái nó phải gắn liền với là nhiều người đàn ông đúng đẹp. rồi, thì ý của em là chị cũng có kinh nghiệm hơn. Đúng Nếu không? mà kinh nghiệm á là chị yêu 3 người nó thành rồi chứ không phải mười mấy 20 người mới thành. Không, kinh nghiệm tình trường. Cuộc đời chị ngày xưa là Thúy Kiều nữa nhưng bây giờ chị không phải rồi. Cuộc đời chị ngày xưa là Thúy Kiều nữa nhưng bây giờ chị không phải rồi. Hết rồi. Hai bạn á, khi mà mình đã có nhiều cái dự định cho mình rồi á, thì mình có thông điệp nào gửi đến các bạn khác trong cộng đồng không? Qua chương trình thì em muốn gửi đến những bạn trong cộng đồng mình thì cứ việc thí dụ mình thương chân thành một người nào đó thì mình sẽ nhận lại thôi, dạng sự tùy duyên thôi, duyên tới mình sẽ tới thôi. Rồi Khánh Chi cũng sai mặt chương trình chúc hai em được nhiều hạnh phúc, may mắn trong cuộc sống và ngày 1 tháng 1 là ngày hạnh phúc nhất của hai em. Chúc hai em trăm năm hạnh Cảm phúc. ơn chị ạ, cảm ơn chương trình ạ. Cảm ơn Tuấn, cảm ơn Nhật đã đến với chương trình ngày hôm nay. Và cảm ơn quý khán giả đã theo dõi chương trình. Xin mời mọi người hãy đón xem chương trình Come Out dưới bức rèm ánh sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Mnet Buzz. Tất cả mọi thắc mắc sẽ được giải đáp nhanh nhất và trực tiếp qua fanpage Come Out bức rèm ánh sáng. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.